Biết quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà cách làm bánh khoai môn hấp nước cốt dừa kiểu mới. Với cách làm này, bánh của mình mềm dẻo, có vị bùi bùi của khoai môn cùng với vị thơm béo của nước cốt dừa. Cách làm như thế nào thì mình mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với mình nha. Nếu thích cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Đầu tiên thì mình sẽ đi chuẩn bị phần bánh khoai môn trước. Mình sử dụng 140g bột gạo, 60g bột năng, 300g khoai môn, 40g lá cẩm cùng với 160g đường, nước cốt dừa và cuối cùng là một ít muối. Đầu tiên khoai môn này mình đã gọt vỏ và rửa sạch. Bây giờ mình sẽ đi bào mỏng ra. Với món bánh này thì mình nên chọn khoai môn cao. Khoai môn cao thì thường ở trong ruột nó sẽ có cái màu gân tím tím như vậy nè các bạn. Còn khoai môn sáp thì nó sẽ có màu vàng. Các bạn nên chọn khoai môn cao, bánh của mình làm ra sẽ có màu đẹp hơn. Khoai môn đã bào xong thì mình sẽ đi ốp đường. Mình sẽ cho vào đây 160g đường và một chút xíu muối trước khi cho vào bột. Mình trộn cho phần khoai môn này đều lên. Mình ốp trước như vậy á, để khoai môn có độ mềm và ngọt hơn. Lúc hấp bánh xong á, khoai môn thấm đường, ăn sẽ có vị đậm đà và ngon hơn. Khoai môn mình đã trộn xong, mình sẽ để qua một bên và bắt đầu đi làm phần nước lá cẩm để trộn bột. Lá cẩm mình cắt nhuyễn ra để lát nữa mình nấu nó sẽ ra màu đẹp hơn. Nấu lá cẩm này mình sẽ cho vào 300ml nước. Phần nước lá cẩm mình nấu xong, mình đong lấy 200ml nước để làm màu cho món bánh. Lúc này nước lá cẩm còn hơi nóng. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Để lát nữa nước lá cẩm còn hơi ấm mình sẽ cho vào trong bột nha. Với phần bột bánh, mình cho vào đây 140g bột gạo cùng với 60g bột năng. Tiếp theo mình cho vào đây 200ml nước lá cẩm. Nước lá cẩm này của mình còn hơi ấm nha các bạn. Ở đây mình có sử dụng bột năng. Mình trộn bột với nước ấm như vậy để khi mình hấp bánh khoai môn sẽ không bị nổi lên trên. Bánh của mình cũng sẽ đều hơn và phần bột cũng sẽ không bị lắng bên dưới. Bột đã được trộn đều rồi, mình sẽ cho 120ml nước cốt dừa vào luôn. Nếu các bạn không thích ăn béo thì mình thay phần này bằng nước lọc luôn nha. Tùy theo độ hút nước của bột mà các bạn có thể tăng giảm lượng nước cho vào bột ha. Nếu mình thấy bột đặc quá thì các bạn có thể cho thêm ít nước. Còn nếu mà các bạn thấy hơi lỏng thì mình cho thêm một ít bột nữa nha. Bột của mình lúc này đã được trộn đều rồi. Mình sẽ cho phần khoai môn trộn đường lúc nãy vào. Khoai môn của mình lúc này thấm đường, có ra thêm một lượng nước nữa nè các bạn. Lúc đầu các bạn thấy mình pha bột hơi đặc là do mình trừ hao lượng nước đường đã tan trong khoai môn ra. Mình cho vô nữa là vừa rồi đó các bạn. Sau đó mình trộn cho phần bột và khoai môn này đều lên. Rồi mình đi chuẩn bị khuôn để hấp bánh luôn nha các bạn. Mình sẽ thoa một ít dầu vào khuôn để lúc lấy bánh ra sẽ dễ hơn. Tiếp theo mình sẽ cho phần bột khoai môn này vào khuôn.
Trước khi cho thì mình sẽ trộn cho phần bột này đều lên nha các bạn. Nếu các bạn không có màu của lá cẩm thì mình sử dụng màu của khoai lang tím hoặc là củ dền cũng được nha. Vì phần màu lá cẩm này giúp cho món bánh của chúng ta có màu sắc đẹp mắt hơn. Phần bột phai môn đã cho vào khuôn xong rồi, mình sẽ cho vào nồi hấp luôn nha các bạn. Mình đậy nắp lại và hấp trong thời gian 20 phút với lửa vừa nha các bạn. Trong thời gian đợi hấp bánh thì mình sẽ đi làm phần nước cốt. Với phần bột nước cốt dừa này mình sử dụng 70g bột gạo, 40g đường, 240ml nước cốt dừa, 25g bột năng và cuối cùng là một ít muối. Bây giờ thì mình sẽ cho hết tất cả nguyên liệu này vào tô. Nếu các bạn thích phần nước cốt này ngọt hơn thì mình có thể thêm phần đường nha. Phần nước cốt dừa này mình làm để lát nữa mình đổ lên trên mặt bánh. Với cách làm này thì mình đổ một lớp dưới là bánh phai môn, còn lớp trên là phần nước cốt dừa. Mình đổ bánh như vậy sẽ giúp món bánh của mình thêm đẹp mắt hơn. Với lại mình cũng không cần phải làm thêm nước cốt ở ngoài. Còn các bạn nào thích ăn béo thì mình có thể nấu thêm nước cốt ăn kèm nha. Sau 20 phút thì bánh của mình đã ráo mặt rồi. Mình sẽ cho phần nước cốt lên trên mặt trên nha các bạn. Mình dùng tam ghim như vậy trước khi cho phần nước cốt này vào thì bánh của mình sẽ không bị tách lớp. Trước khi cho phần nước cốt này vào thì các bạn nên thấy đều rồi hãy cho vào bánh nha. Độ dày của phần nước cốt này tùy theo các bạn thích ăn béo nhiều hay ít mà mình cho vào. Rồi mình cũng đậy nắp lại hấp thêm 15 phút nữa nha các bạn. Sau 15 phút hấp bánh thì bánh của mình đã chín rồi. Mình sẽ kiểm tra kỹ hơn xem bánh đã chín chưa ha. Mình dùng tăm ghim vào. Khi rút lên thấy bột sống không còn dính vào tăm nữa là bánh của mình đã chín rồi. Mình sẽ lấy bánh ra và để nguội. Bánh của mình lúc này rất thơm mùi phai môn và nước cốt dừa luôn đó các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ hấp hết phần bột còn lại. Lúc này bánh của chúng ta đã nguội rồi, mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Bánh có màu tím hồng hồng rất đẹp luôn nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt bánh ra và mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Trên dao thì các bạn bọc màng thực phẩm như vậy nè, để khi mình cắt bánh sẽ dễ hơn và không bị dính nữa. Bánh có những cái gân màu của phai môn rất đẹp luôn nè các bạn. Bánh của mình có màu lá cẩm và có những đường gân của phai môn nhìn rất là bắt mắt luôn á. Bánh thì mềm dẻo, ăn có độ bùi bùi, hơi sực sực của phai môn và có vị béo của nước cốt dừa. Với cách làm này thì bánh của mình láng mịn và không bị tách lớp luôn nè các bạn. Nếu thích cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.